Trời ơi, ta biết phải đi đâu, biết phải về đâu để tìm kiếm cho ra người vợ hiền chung thủy. Khi ngọn lửa hờn ghen đốt thiêu rồi lý trí và đã cướp của ta một người vợ chung tình. Từng hơi thở thắm tình của người cha là kẻ tầm thường ngu muội mà cứ ngỡ mình như tuyết trắng trắng thanh. Mẹ con gửi mình nơi nước biết sông xanh, hồn tiếc phù vẫn nguyên lành giá ngọc. Trời gió giông hay tiếng lòng ta thổn thức cho đến ngàn năm chưa dứt lệ thương sầu.